Hai mọi người, mình là Tuzi đây. Chào mừng các bạn đến với kênh Tuzi Đại. Thường các bạn thấy Tuzi ít khi nào mà đeo kính lắm đúng không? Kính mát cũng vậy mà kính cận thì Tuzi không có bị cận cho nên không đeo kính cận. Cho nên là ở nhà Tuzi hoàn toàn không có một cái kính mát nào hết. Ngoài trừ cái kính mà bữa hôm bữa mà bữa giờ tôi mang kính mà thất lai các bạn. Kính mì nè. Thì các bạn có đoán được lý do tại sao mà Tuzi ít khi nào mà đeo kính không? Thì bản chất cái mặt của Tuzi là cái mặt mâm cho nên là rất là khó để mà lựa được cái kính nào phù hợp với cái gương mặt mâm này. Cái kiểu mà đeo kính vô giống như là lấy cái bàn làm mà là cho nó phẳng thêm nữa, nó bự hơn nữa, cho nên là ít nào tôi đeo kính. Đây cho các bạn xem tưởng tượng là tôi giải thích như vậy là như thế nào. Đó, bây giờ thì sẽ thành như thế này. Với lại cũng chả hiểu sao mỗi lần mà tôi đeo kính vào bằng cái thế lực thần thánh nào đó thì cái mặt của Tuzi lại giống như kiểu cái mặt nhìn rất là đểu, nhìn nó cứ téo téo các bạn, kiểu mặt nhìn nó cứ téo téo. Tuzi có thù với lại kính mát các bạn, để đen cho con mèo. Ok, xuất sắc. Nói chung là bên cạnh những cái lý do như trên thì Tuzi vẫn muốn mua một cái kính mát. Thì các bạn biết là với cái thời tiết mà nắng nóng như thành phố Hồ Chí Minh á, mà ra đường mà chạy xe ngoài đường mà không có kính mát á thì nó sẽ rất là đau mắt, bởi vì mặt trời nó chiếu rồi vào con mắt của các bạn. Bởi vì nhiều lúc tôi đang lái xe trên đường mà phải làm gì nè, rất là đau mắt. Các bạn cảm thấy là cái mắt nó rất là khô luôn. Với lại á, những bạn mà không đeo kính mát như kiểu Tuzi nè thì cái phần mắt này các bạn sẽ rất là dễ bị thâm và dễ bị nhăn nữa, dễ bị lão hóa nữa, cho nên là những bạn nữ lưu ý nhớ đeo kính mát khi ra đường. Vì thế những bạn nữ nhất định phải có kính mát. Thường khi các bạn mà đi mua kính đó, thì các bạn sẽ tới tận nơi đúng không, rồi các bạn sẽ đeo thử đúng không, rồi lựa rất là nhiều thứ. Nói chung là tới nơi mua nào cũng sẽ tiện hơn. Tuy nhiên sẽ có những người quá bận để đi lựa như vậy, điển hình là Tuzi, mặc dù là không bận lắm nhưng mà rất là lười. Thì những cái phần tử mà bận hoặc là lười, hoặc chỉ đơn giản là các bạn không muốn đi ra khỏi nhà thì các bạn sẽ ưu tiên là mua đồ online đúng không? Và cái vấn đề nảy sinh ra ở đây là gì? Tất nhiên mua đồ online thì các bạn sẽ không thể nào đeo thử được rồi, thì các bạn sẽ không thể biết được là nó có hợp với gương mặt của bạn hay không, đúng không? Thì sao không? Chắc là bạn nào cũng đã từng gặp cái trường hợp là các bạn mua đồ về mà không vừa hoặc là không hợp với gương mặt của mình đúng không? Đó, biết lắm mà tôi cũng bị mấy lần rồi. Cho nên là mặc dù là mua sắm online cũng tiện nhưng mà nó cũng bất lợi những cái chỗ đó. Thì Tuzi có phát hiện một cái ứng dụng nó sẽ chụp lại gương mặt của các bạn và cho phép các bạn thử kính trong cái cửa hàng đó để các bạn xem là có hợp với gương mặt của mình hay không. Nghe như vậy thì các bạn có tưởng tượng được một số bộ phim nó đã gọi là gợi ý đến cái công nghệ này không? Thì trong phim hoặc là trong truyện tôi không nhớ nữa, thì nhân vật chính á, người ta vào cái cửa hàng đó rồi đứng trước cái kiểu như cái bục như vậy nè, cái bục sẽ chụp hình lại nguyên cái cơ thể của cái nhân vật nữ luôn, rồi sau đó là tạo một cái kiểu như hình lập thể các bạn. Đó, rồi các bạn sẽ lựa đồ, thì các bạn sẽ không phải cởi đồ ra rồi mặc đồ vào như hiện nay đúng không? Rất là tiện lợi. Mà thì chắc chắn là trong tương lai không xa thì công nghệ này nó cũng sẽ có rồi các bạn. Mà biết lúc đó tôi còn sống không? Cho nên là trong cái video này tôi sẽ giới thiệu các bạn cái tính năng đặc biệt của cái ứng dụng này ha. Bây giờ nó sẽ cần gọi là scan cái gương mặt của các bạn để tạo một hình lập thể mới thử rồi đúng không? 가이드라인의 얼굴을 맞춰주세요. Kéo cái đầu tóc lên uống rồi đó, các bạn sẽ quay sai quay phải như vậy để mà nó scan hết gương mặt của các bạn. Cái màu xanh là nó scan được rồi ha các bạn ha. 가이드라인을 따라 얼굴을 움직여주세요. Quay qua đây nữa là xong cái phần scan gương mặt. Làm cái gì? Tạo một hình lập thể cũng đâu phải là đơn giản, cho nên là tốn khá là nhiều thời gian. Không tạo được, chắc là phải bỏ cái nón này ra thôi. Các bạn không được cười cái máy của Tuzi đâu. Scan nha các bạn. Được không? Xong qua phần tạo được đây khó tạo người ta. Ok, được rồi. Cái này là cái phần giới tính của bạn. Đầu tiên là nam, thứ hai là nữ. Sao bỏ đi không biết. Cái đầu tiên là kính mát, cái thứ hai là kính bình thường. Hai cái kính mát, kính bình thường. Này tôi không biết, đánh đại đi. Đầu tiên là nhựa, thứ hai là kim loại, cung pi. Không biết đâu. Máy này là chúng ta chỉ thử thôi mà, chúng ta đã có mua đâu các bạn, đừng lo, cứ chọn đại đi. Có can Daniel này các bạn. Wow, siêu đẹp trai luôn. Đa số là can Daniel không?
chứ không có bạn khác. Kính mát có, kính thường có. Tôi sẽ thử một cái trước ha. Cái này đi, đẹp trai quá trời. Thử vào. Bạn ra hình nè. Wow, bạn có thấy tôi đi hợp với kính này không? Tôi thấy không hợp lắm. Kiểu cái mặt kiểu như cái lệ làm cho cái mặt của tôi đi hơi bành ra. Kính này coi, cái này là kính màu xanh nước biển. Đeo cái nón này vô, đồ ngu quá. Dữ luôn, nhìn như đại gia. Wow, cái kính này 270 các bạn, gần 5 triệu. Gần 5 triệu hơn. Đeo vô y chang như mấy ông mà xem thầy bói, mấy ông thầy bói xem voi luôn. Y chang không khác chút xíu nào. Trời ơi, mà đeo vô đẹp trai bá cháy. Trời ơi. Ôi mà thiệt mấy kính đẹp dễ sợ luôn. Mắt nhưng mà đẹp ghê. Không, để kính này coi, kính này thấy đẹp. Cũng được các bạn ha. Cũng được. Kính này thì lạ nha, tôi chưa thấy kiểu này bên này bao giờ. Màu rất là đẹp. Nhưng mà cái này sẽ là hơi kén mặt đây. Wow. Kính tròn nè ông ta, kính trọng hồng nè. Coi trọng hồng coi nó làm sao. Kính gương hồng. Cái này không tệ đâu các bạn. Tôi sẽ thử một loạt rồi sẽ gom một tấm hình. Các bạn hãy vote cho Tuzi là cái nào hợp Tuzi hơn nha. Mua thì chưa mua đâu, tôi muốn tìm cái kiểu kính nào hợp với mặt mình thôi. Wow. Đây có một số cái chi tiết độ dài để các bạn tham khảo luôn nè. Tôi nghĩ là kính trắng hoặc là kính hồng sẽ hợp với Tuzi hơn. Các bạn có nghĩ như Tuzi không? Bởi vậy công cuộc mua kính thật là vất vả. Bởi vậy có thời gian tôi đi lựa hoài mà thật sự không thể nào kiếm được một cái kính nào mà hợp với gương mặt của mình hết trơn. Túm cái quần lại là mặt đẹp thì đeo kính sẽ đẹp. 29, có 29 kính thì các bạn có thể thử 29 kính bằng cái ứng dụng này. Tôi hy vọng là nó sẽ mở rộng ra nhiều thứ hơn nữa. Này là kính không thôi, của cái hãng này không thôi, của Candaniel không thôi. Thì cái ứng dụng này là các bạn vừa có chip moment với lại Candaniel mà không phải tốn tiền nữa. Cho nên là bạn nào có thời gian thử coi. Đây chính là khoảng cách giữa người thường và idol. Đấy, thì bạn nào mà có nhu cầu mà mua kính có chip moment với Candaniel thì các bạn hãy tải cái đồ này về ha. Rồi tôi sẽ quăng một vài tấm hình của mình lên đây. Các bạn cho tôi xin ý kiến là cái kính nào hợp với tôi nhất nha. Cảm ơn các bạn. Mong là các bạn sẽ có một khoảng thời gian vui vẻ với cái phần mềm này, đặc biệt là những bạn fan của Candaniel ha. Và nếu các bạn thích video này thì sao, đừng quên like và đăng ký cho kênh Tuzi Diary nha. Trời ơi, đẹp trai quá. Đẹp trai hết trên luôn. Quá trời đẹp trai. Đẹp trai quá trời đẹp trai.